안녕하세요. 뻥게 오늘 먹방은 족발 비빔국수 맛있게 먹겠습니다. 좋아요, 구독 한 번씩 부탁드릴게요.
치얼스, 치얼스. 독학. Chán vãi chưởng. Hello bóng đêm nhá. Tức ghê. Your team's turn to ban. Thấy vừa lát là coi like ảnh chị không á? Ừ, like ảnh chị mấy lần rồi mà. Like ảnh chị mấy lần rồi mà món. Cũng soi luôn. Cũng soi, cũng biết like ảnh mình luôn. Cũng soi, hello bóng đêm nhá. Cũng vào soi. Ghê vậy luôn đó hả? Hello quỷ lệ nhá, cảm ơn quỷ lệ like hộ mình nha.
Chán ghê anh ạ. Nhiều yêu em mà sao không soi được á. Mon thì đầy người yêu. Mon thì nhiều người yêu rồi. Hay quá. Đỏ rừng. Mà Trung ơi, Nói đi bạn. nãy giờ tớ tưởng F1 là cậu chứ, tớ bích hộ con kia về tớ mới nhìn ra hóa ra không phải cậu. Mới biết mình bích nhầm. Cái này không có con đấy. Vãi chưởng. Vãi chưởng, tớ lại tưởng là cậu chứ. Vâng. 10 seconds remaining. Ôi mệt mấy thằng này nhở. Ở đây có chữ dính nha. Ôi quên. Thế bình thường Trung chơi thế nào có con đấy ta? Anh em ơi, gần 500 like rồi, anh em đừng quên lại xin một like một share nha. Chúc hỏi mờ lem. Hôm nay phải cấm trẻ trâu hơn nhiều. Mình sẽ lên cái sắp tay anh em ạ. Em vừa vào xem live chị đã được vào trận rồi. Dậy luôn hả? Dậy luôn đó hả? Lần vừa mình cũng giận. Chơi luôn xong. Như lần trước thì vừa chơi này thì dừng đúng không? Em chơi hơi nhiều. Chết rừng kìa. Nó cấp từng nó một ba mít để ý phát. Vào đây. Em vừa vào cho một quả rồi, ăn một quả thế luôn. Rồi chết rồi. Qua đây bắt luôn hai cái này. Bắt nó luôn rồi. Cam cái tội cấp rừng. Ăn quái nhỏ nó luôn đi bạn ơi. Ăn mấy con quái nhỏ này bạn ơi. Ăn quái nhỏ ấy Trung ơi. Đấy, không ăn để nó ăn mất. Tốt kìa, hướng tốt kìa. Chị ban khỏi phép rồi. Mà hai con này nó đi không làm gì hết. Sao đã đi được dây xuống rồi? Ui choáng đẹp thế. Ôi chết luôn đồng đát luôn. Máu còn nhiều chấm máu kìa. Cay thật sự.
Hay à? Chị ơi. Đánh đi à? Ui đến chết luôn. Có đánh được đâu. Cái hả? Được. Sao. Còn nước còn tắc. Cái làm gì tôi? Có làm gì đâu. Đây có dừng nói chị ơi. Sao choáng mà nó không mất ulti đâu. Mà Phải đó em choáng rồi mà. Rồi này Dũng Anh rất nhở. Hello Trần Dũng nhá. Đến lúc cái găng tay đã, cái đắp tay chứ. Bây giờ có ulti này anh em ơi. Hello anh em. Ăn được. Con này đen đỏ này. Thì cả con này về tầm giữa game là bắn thôi rồi. Không buồn. Ăn thì ăn chứ. Làm mình đi. Thế đâu. Làm mình Nó lên đầu tiên này. vậy. Choáng nó chứ. Mày chắc chưa? Ôi đi cưng mẹ nó còn liền một chấm máu thôi chị ơi. Đi ra xét nghiệm nào. Về má. Ok. Chú tốt kìa. Để quái xuống rồi. Ô vai ô nó xanh. Xanh đâu. Kiện nhau luôn. Nó số này nó ép. Nó lên mid hả? Nó lên mid em. Ai đấy? Đẩy trụ đi. Chắc vậy. Cố đẩy trụ này này. Em trụ này luôn. Có mỗi con này sợ không ép được. Cái trụ đi được này nó không. Đó anh ấy bắn thêm cái trụ này nó nát rồi à. Chạy về thôi anh em ơi. Mà vào tốc biến hú hồn à. Trời má ơi, suýt nữa thì chết tôi. Mất trụ luôn kìa. Đã bảo là ban khỏi Tết rồi. Ban con đấy khỏi Tết rồi. Hello con Đạt nhá, hello anh em. Anh em đừng quay lại mình xin một like xe nha anh em. Cố đẩy lan này luôn em. Nó dồn hết lên trên kìa. Chủ kia sắp mất lấy luôn ra mà đợi thế. Nó lại xuống rồi. Nó lại xuống. Mình sẽ tôi đẩy hơi mệt thật nhanh. Và bắn một cái là hết rồi đấy em. Từ từ cho lính tên sau vào này. Bắn lấy được sự đấy em. Về đi. Em chọn view này. Về đi. Chị không có đâu về rồi. À, chỗ kia bắn tí máu là nó mất. Bắn mít nó này, có mít đồng áo này. Cái này nữa là nó cũng có ở bên kia ấy. Sao lính nữa không phải. À, đây Có nó phần này. đâu. Tôi giữ bùa cho buồn. Không, tôi đi mít mà ông nào. À, tôi tưởng con là ông dừng vào. Hello anh em. Tức ghê. Mấy này tức. Xanh quá.
Ra đép nè, đép bên này nè. Đây em gì ơi, em Ok ok. con rồng này dừng ơi. Thì có liệt này chết rồi. Thôi chúng nó chạy hết rồi. Choáng quái thôi chứ. Mày xài dụng ngục gì vậy em? Dụng ngục gì vậy ba? Hello Nguyễn Minh Hiếu nhá. Cái này nó không có quân sư phải để chết được. Hỗ trợ dạy 105 à 015 này. Cái Đi check sai phát. Đi lấy sai phát cho team đi anh em ạ. chứ em support rồi, chị support đâu. Sai phát anh em ạ. Chào chị đã, hello Minh Hiếu nhá. Hello em. Anh chị đang chào mình kìa. Ủa nó hút gì cơ. Thôi nào, lui luôn đi. Anh lui đi. Của báo vệ bạn. Mà nó không báo ạ. Này bạn chủ này. Má bạn cái nữa con người chết rồi. Ê, ngày mai chúng ta sẽ không gặp nhau nữa. Lý do đứng ở Mai Mo Đại học nhá. Hello anh em. Ôi, Ôi sao rồi? Mày định làm gì? rồi về đó anh em ạ. Ok. Đi Trung ơi. Trụ trên kìa Danh ơi. Sao gì vậy ba? Lên trụ trên kìa. Cho em đang ngon. Chạy đi. Đánh tí nó làm gì đuổi nó thôi. Con. Lui. Đi ra mid. Ở trong bụi à? Ờ. Ở đây con cửa. Nó kéo. Thế là chết. Lên cho bắn phát. Rồi em mới đánh nè. Đợi mà. Em học lúc 8 giờ biết ngay. Biết ngày học lúc 8 giờ mà. Tôi đánh kéo. Em biết đánh được nè, chờ chạy em xuống đánh được. Nó không chế nhiều thế nhờ. Không chuyển thế nhỉ. Đánh luôn, đánh được này. Đánh được. Ui, chết em rồi. Rồi đánh nó kia. Chịu sự. Kìa. Đùa dí cho bắt Grab rồi đi đuổi bọn kia. Chịu rồi. Mà dí cho bắt Grab đi đuổi không kia gì cũng biết trời. Mà mình đã dí bắt Grab rồi. Hay mà dí theo còn kia gì cũng biết nữa. Làm gì có cơ động theo đó. Ông bật luôn chiêu 2 để khống chế các tốc chạy mà. Tôi bật tôi đuổi em có kịp đâu thế nên bắn tặng con bio đây. Hello anh em, chơi support là hay nhất á. Chơi con gì cũng hay. Để chúng mít luôn này. Quan trọng là team nào. Bắn chú này, kịp mẹ nữa. Con bio bắn hết lửa cây. Ôi bắn đau rồi. Bắn ngay không thấy máu luôn. Nó nhớ thèm lên chút giờ nó lên phòng rồi nào. Bắn thốn vậy. Nó lên kiểu full trợ lực. Đi lên mình. Mà tức. Nghe thằng lìn Grab nữa.
Dí đéo gì dí quải. Trụ trên này à? Coi thì nhé, dừng ở tới rồi. Kéo chuẩn đi ba. Cháu làm cho nó. Nhà này à? Dừng không toàn đi đâu ấy. Trời, chịu. Hello Ngọc Ngồi nhá, hello Minh Ngọc nhá. Mẹ thằng kia nó có gì nó kéo hoài trời. Mít. Em mình đánh được mà, nhưng mà tụi nó không đi chung với nhau, cứ tìm người đi một nơi. Bắt lời giờ bắn khỏe bên đây. Bắt này. Không bắt được nó đâu, ra dẹp quái đi. Đăng này, anh đã đăng được này. Chị đã đăng rồi chứ. Đăng tới sẵn ra mà. Ra luôn này. Mà lúc này tôi chia check in tôi dừng ăn nhanh lắm. Đấy, đúng rồi, có check đấy, chặt đúng không? Rồi ăn xong rồi. Hello anh em. Hello Tị nhá, hello Việt Hưng nhá, hello mọi người, hello anh em. Đi đây luôn. Ra mít, không có quái, ra mít đi. Không bắt được đâu. Thế là từ từ đợi nhá. Chị ném cái ulti vào, nếu mà nó không cà trụ thôi. Đây, càn tiếp cái trụ này, chị có ulti, chị ném ulti vào không mày càn cái ấy vào. Lấy luôn trụ đấy. Lui đi. Khổ báo ít thôi anh ơi, và đây cao người hello Nhật Anh Nguyễn nhá. Thích thì vào, không thích thì vào. Tìm không bác sáng suốt bác mới tới nơi à? What the fuck? Thì phải thấy đẩy quái đường dưới đấy chứ. Mà các ông làm như kiểu bắt mẹ nhiều tay nhiều chân lắm ấy mà phát tới luôn. Đem lính mít kìa, mít ra đem lính ấy kìa. Mà lùi, nói bên kìa. Support nó kéo hay á. Ui. Bây giờ bắn khai đi mẹ chủ rồi bỏ mà đâu rồi. Giữ chủ trong. Mà lúc nó kéo hay phải trái. Người lắc mà lúc quý hỏi chậm. Nói chậm. Lùi đi. Rồi. Nó rỉa hết trụ rồi. Nó kéo ấy mà, kéo được. Chưa. Thiếu người. Đợi. Lui. Khổ tâm thật sự.
toàn rau chanh vào, đừng có rau chanh rồi. Ông dừng ông chờ em đón chạm đến giữ vị trí. Ông cứ thẳng mặt luôn. Chịu. Kéo bay hả? Chơi chả chịu đi chung, khó chơi đấy trưởng. Cãi lời. Chịu. Chịu, bó tay. Chơi cứ lẻ lẻ lẻ, kho mắt như quần què. Lần nào cũng có mắt thiếu người. Mà